Vâng thưa bạn, hiện tại là khoảng là 23 giờ 59 phút rồi. Mình sẽ tắt máy nha. Đây là góc cố định. Chỉ một số điểm của thành phố bắn pháo hoa. Nên bây giờ là 23 giờ 59 rồi đó. Lại là 23 giờ 59 phút ha. Ngày trăng khá là tròn. Rồi, đã có điểm bắn pháo hoa rồi nè. Bắn khá là sớm. Vâng, và như vậy bây giờ đó là 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2024. Tất cả điểm bắn trên thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu bắn. Và chúng ta sẽ đi qua góc quay ở bên Đầm Sen. Sẽ có nhà dân nhỏ lẻ nữa nha. Đây là toàn cảnh. Rất là đẹp. Quay hiện tại đang là ở quận 1 thành Thủ Thiêm. Âm vang rất là đập vào tai, rất là ngày càng rất là trời. Sẽ đi cận cảnh về khúc mà quận 1 đây, quận 1 này. Hơi tối. Đây là công viên văn hóa Đầm Sen. Rất là đã ta. Sẽ mình và góc máy Đầm Sen.
Bạn xem trên đài truyền hình HTV thì nó sẽ rõ hơn đáng kể, bởi vì là máy ghi trực tiếp tại khu vực hầm sông Sài Gòn và ngay Đầm Sen luôn, nên thành là sẽ đẹp hơn rất là nhiều, và âm vang to rất là to hơn đáng kể luôn. Đây là Đầm Sen ha. Hai biển, hai bên cứ luân phiên mà lên ha, rất là đẹp. Là mới vừa trải qua 1/3 thời gian thôi, sẽ có 10 phút bắn. Lại là 0 giờ 8 phút, đã qua 1/2 thời gian. 1/2 thời gian nó hết rồi.
những tiếng nổ âm vang rừng trời, nghe rất là đã tai. Ra sao qua máy lên. Và bây giờ cũng đã là 0 giờ 12 phút rồi. Đây là 3 phút cuối của đợt bắn pháo hoa mừng năm mới năm 2023. Đợt cuối thì sẽ gồm các pháo hoa rất là lớn. Những đợt bắn cuối cùng cho 1,30 giây còn lại. Rất là đẹp. Những giây còn lại cuối cùng.
Bây giờ là 0 giờ 14 phút 1 tháng 1 năm 2023. Vài giây nữa thôi là sẽ hết đợt bắn pháo hoa 15 phút. Chào mừng năm mới 2024. Rồi bây giờ đã là 0 giờ 15 rồi. Vâng, và như vậy sau 15 phút thì đợt bắn pháo hoa chào mừng năm mới 2023 đến đây cũng đã kết thúc. Kết thúc rồi. 0 giờ 15 phút ngày 1 tháng 1 năm 2024.